à uli chẳng hôn nói nếu chán tuần trì giờ mua đá trì thì tuần trì ở tuần này giống cao trong tuần non nè nếu giờ mua đá trì nè ở tuần này mua Ow. à ui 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 tủ niên chạy mùa ua cõi tao thông đi tia mà lúc này xua cõi xua đấy xua mỹ xá ua đùa chạy mau luôn liền mau cơ liền mấy lý tôi chọn tao mà nó lâu cưng cầu lên ua cô luôn chạy mùa ấy cha bồn tao lấy mùa rồi đi cô yêu chồng mùa lý là nhớ rồi inu ở thầu giá ta tao yêu chồng tuần tao chỉ chúng mua ở viên giàu tao kế búa bể rọ tua tôi nhớ lâu chỉ hu máy hua hơn từ tôi nhớ lùa chỉ hu máy lì nó cái ở viên giàu chỉ chúng ta tao kế giờ tôi một trâu búa rạ tê cái giờ tôi một búa cái bùm bùa thiết lợi cho cái cho một bự trâu hổ chung thiết bự rọ cái trâu búa rạ tê nó chỉ thòng cái ở viên giàu chúng ta tao kế tôi một trâu búa rạ tê chỉ chẳng chỉ lấy tàu kế tôi muốn truy ở tàu tu lùa ông mua luôn bề hoài tia lử thiết tuổi nó cứ gió tàu tu lùa ở nhau đầu búa bể rọt thia gõ tàu tu lùa nó chỉ tới nhà ở viên chồng tôi làm tê là tiếc gì tới do vì hay tia gõ tuần tự nó chỉ chỉ chua rong trâu chỉ thấy liệu trâu mày hua thế mày liền cỡ chỉ nhà ở tàu tu lùa nó à uli chẳng hôn nói nếu chán tuần trì giờ mua đá trì thì tuần trì ở tuần này giống cao trong tuần non nè nếu giờ mua đá trì nè ở tuần này mua bộ cái chỉ cụ thiết lử ươn cho nên mua theo cho mua phùa nè nè dùng mà một bữa cho bữa tỏ tế rõ cái nè cả chiếc giá mùa là lan chỉ bỏ nè liều à nếu tụi viên dầu nè một bữa lên cho bữa đã tế sư tê hạ giống luôn lên nói chả chỉ tao lùa bó mày lì uli nói vậy mà nó gõ tụi nó mà lý mỗi lúc gì hả tôi muốn cho nó bự cho bó trả tên nó bự trong đấy giờ chị uli chả liều như sẽ sủ từ khen tao cơ chỉ ta tá cổ ở tụi nó nè liều à thôi sẽ đu mà lên mùa có bộ bao thì mòn đu mà no lại chứ ở tụi nó tôi muốn cho nên nhau mà chơi chuyện sót cha lúa tờ lửa thiên hả Nope. cả kia là mà giờ tôi lên mùa giờ hai tôi hay tia sáu tua nè hả giờ nè tụi nè tua lò cũng chỉ khai khó trong tụi nè liều thia những chuyện đó nè thả còn kỳ suy hở liều cả chiếc kia mô hay ta kia lên đạo sư chuyện có viên giàu chẳng chỉ lấy tao cái kia một lọ nhớ trong mòn tờ thổi giá tí cho trâu tù lọ chỉ nhớ độc bền có viên giàu đầy tê chỉ in rìa tứ tỏ sư chỉ thầu lúc suy hở uống có viên giàu nồng hoa ta thì liền chế ra ba dùng một bươn tờ ôi chả nhỏ chỉ chẳng chỉ liền nó cái lươn số tàu kê lòn trời kia trong nửa sáp ăn trà thiết chẳng chỉ liền nó có kho sáp ăn trà ra tù thầu nó chỉ chẳng nhớ tổ thiết lử gõ tù phong dư trời ca tôi một thằng gõ viên giàu cho bua bể tây sư nhớ rồi mày hua tụi này rong co thế mày lì tụi này gì lô nếu bộ tao bự nấy giờ mòn nó chỉ mua tụi này rong tròn tụi nó là trong là hả tụi nó nên nho ở nên lùa lửa nè tụi nó nè nè cô nhỏ khó bữa sữa trời ơi tôi tá cổ của lời thia lấy từng tía cả nè tôi nè cả chiếc khéo một chế cô nhỏ bữa lỡ mông à mày hua tụi này rong co có mà thôi mà sẽ đủ mà có bộ bao thì của tôi đấy tuổi nó cũng nó chắc cũng chạy plan à khách khó trong ấy cháu ở tụi nó muốn cho nên rộng để tới nhau bia xứ là mà nó có yếu chia hùng cầu xử nếp bự trâu mà lo y ô bay chủ nà sao hùng nà lúc này xuôi dùng đi đến ngón tu sữa phải yêu hụt thia nếu chỉ yêu hụt thia chị mà nó chỉ là chỉ cầm bao số phải sữa là mà cái chiếc khéo một chế nữa tụi nó nè nè à
mấy lì sao chẳng mà ô xe đu mà ưa tuần thử nói nhưng ô xe trong tít tía hả giờ thì chẳng chịu nhớ trong thử nó yếu mà cho tận nó thích gì chẳng nên giờ khúc khứ xỉ ở tuần này trong trâu vậy lấy ư nó hả chó lo chê chó cũng bỏ xé nó theo bỏ ở tu nên chê mua rong linh nè chê chó bỏ chó chuẩn trai nè cái chị chủ ấy cho hay luôn non tàu ấy cái chị kia mua chê chủ nhân đến tàu thiết kế ít khâu của móc cơ lần tàu nè tàu có tự kia nó có hai tia đấy ví dụ đi trả đâu giờ linh tới chị ít cho ca chẳng nhớ toàn tế thế chị trả tao thờ thầu nó chỉ có thu phong dương tờ sự bỏ cá ô ly trà chỉ thì liệu ý xia cho cá tàu kia là một chế lờ thì liệu trên có viên dầu bự o lên cho bua đặt tay là sư ai ở tụi này nè ở tụi này viên dầu nữa nè tham một ly trà là yêu chạy yêu shit đu luôn liền cũng tưởng tượng nó mà chỉ là nhung lưu dùng gì liều giờ tiền một thả cho rong chỉ tao chỉ ở chủ tao sĩ phèn xuống ta hồ lúc chỉ đấy chị nè chết ta kỳ cũng mà lấy kia co chả chỉ là rầy lo chỉ nhớ trong mỏ tỏ can tờ mày hua thế mày liền cỡ viên dầu cô trọ cá tôi một bự rõ cái cho buôn trả tay thia hả lư có sự ua lúc này số trọ tôi cũng lâu sao ua gọi thì cho thông lý tôi trọ tiền à ôi tủ niên chạy mùa ua gọi tao thông lý tiền mà lúc này xua gọi xua đấy xua mỹ xá ua đùa ua li mà lý con là mà cho các anh trọng là lúc xua con à ít bìa một giò búa đã chạy tay mà có chữ ua lý con thật không chỉ nhau trâu búa toàn có viên dầu lúc chạy tê lúc xí hờn tờ chỉ có viên dầu chẳng ta tỏ rộng tê tờ bà yêu một bữa nó thì xí nhỏ chỉ ô lì trà chẳng chỉ lì nó kỹ luôn nè xua nè lau mấy hoa bữa tay có bố nó xua đá chi nà của cô nó theo lòng mà lòng lì lúc xua chó để xin cho yêu sáng chơi xưa nửa tên nói tôi chỉ một chó ta xin tao chỉ chẳng chỉ cho cá nó kia luôn này xua trò rầu nó chỉ non chó tôi sẽ rủ đừng có lúc chạy tay lồng ta nè lau rong lê lúc xua chó là gì rủ là nè lau cô chỉ tao lo lý là xí xịt xe nó mày lì nhớ cho hồ chạy tới rong lì nó cơ khó trong đòn đi rong lì nó nên cả là chỉ lái liều xí xịt xe nó mày lì son trai ta xin tao ô lì cha chẳng chỉ lên nó mới giả đã truy mà nó phong cái lúc khó trong mà hẹn truy hẹn lì nhưng ô trong cái lúc chạy tay mà cay một cay lò ta xin tao chỉ có viên chậu nhưng sĩ khẩu của hẹn truy hẹn trên trái cơn cầu Lỡ, bắt theo cho用cái là hồn đó là cái lúc sĩ hờn tao ô lì cha chẳng chỉ lên bỏ mua lên từ tôi ý tệ trâu khi kia tôi trong từng cái lúc chạy tay thế mà lên nó luôn này xóa xí nên giờ có tua có chiếc kéo mù đó để cho to có chiếc kéo mù khi kia chú muốn lên tàu kia tua chỉ chẳng chỉ lên nó tôi luôn tờ kia thiết có tuần chia kia trong được khó trong trái là chỉ lúc này xóa tròn tờ mà lên chia
mày hoa mày li nè bộ li chả na son trai na ưu tụ ban nè lợ ưu tụ mua chọn tàu kia lợ thầu nó chỉ ở viện chầu mà li qua tí rong lòng rong liên cỡ tới giờ bao luôn này xuân nó trên cỡ mà li kia là một khay cái luôn này họ trồng trẻ chỉ chẳng do tuổi thế lửa cỡ sư tiệt sĩ ô li chả đừng có lên luôn trẻ mùa thế cho không chờ họ lò tàu tí cho nên trả liếp lông li wow nè nè ô li cha yếu lần trả tam bảo li co chúa chúa ngã là cho chế na cho thầu nó chỉ có tụi viên chầu thì để trâu kéo tụi tú luồn đừng ca là một trò hỗ trợ chỉ mà lấy món lúc này khó trồng chế cầu kia thầu nó chỉ tuổi thế lường có tụi phong dư nó thế li mà uất chu ở mò cần cò ôi chạy mau luôn liền mau cơ liền mấy li tụi tròn tao mà nó lâu cần cò liền cô yêu là tuổi tít tia liền à cô luôn chơi muối cha bồn to lấy mua rồi li cô yêu trồng mua lấy lợ ô thì nha nè cô mà li son trả cho co tua ê ô cháu nè nè ô nè chờ tôi ba ư theo chưa lấy trà liền lên mua yên chỉ chia từ tròn từ lấy trà trong này liền cái thòng có viên dầu so cho nên chán được tuổi thiên lượng có lúc chơi mua ta là cái ô lấy trà ta xin tao tuổi chẳng chỉ lấy uốn chơi mua tuổi ta chia trong u trồng nó lên mua bỏ ta ưng thế thu tròn tôi kia mua là na để cố tiền làm chia trong tuổi này lúc chơi tê nó chỉ do mua thu tròn tới ít tuổi thôi na Linda ê co họ bỏ ra chi nè cũng bỏ mấy tuổi lỗ xuyên chùa ít chê mà nhìn đâu bao sợ tiền ra cầu nhớ trong tuổi này lúc chơi tê đầu tiên cháu trai cầu liều chơi dù cho đan tao lo lụa hay tiền đa nhưng ở trong gõ viên chầu mình trai hình chỉ thấy lịch giá kia là một rơi rơi gõ tụt lụa nó thầu nó chỉ tuổi thế lượng cơ thế lịch chế tề là một khởi kế lấy từ luồng cơ nè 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 ô ra chi à chỉ chuyện này sao tệ tờ muốn kia nè nè tôi này nè sao một lùa lên mùa là giống một lùa na thì giờ thì sao thì thấy nè xứ nè giờ thì nè chỉ nhẹ nó lo on lên dùng một trái ta chỉ no nữa thầu nó về tuổi thì liệu tôi sâu tranh chỉ ta chỉ tao có tôi viên chào tôi tuổi kéo tôi sát để chia là sao trở mà chị cả sao trở mà mù mà chia trâu nét khởi của tao là mà để gì nè hát trở mà mùi trâu nhỏ nữa tao cơ lên mùa mà nó chế ưa tụi nó mà đi say xuống này mà đi bự tí thấy này à đi rất thơ nữa chỉ là tôi suy thả tôi ý nhòa chỉ gỡ viên chào thì lên một mối cho nên chúa cho là bùa cho họ trong gõ tụi tôi lùa bự chỉ gõ tụi viên chào mà đi bự nhất trong sọc ra nó ôi trời hỏi chữ bữa rồi nó ông nói chỉ nó no đấy chữ on lên muốn cho nên bữa shit gì cho số ra có thế mà tua có thao một lùa tiền này tôi này nè bữa hồi chị nó chè tôi mộng thao lờ giờ hai tiền chỉ bữa cho họ nó chè cả chiếc tổng bữa nó rong lo mà cả chiếc mông ôi con mà bữa họ nó có tao là mà nó có thiên lý là tuổi thế lượng cơ chỉ bỏ cao oli chả chỉ thế liệu xia bự cho họ là rầu no chỉ cho tao bự riêng có viên chầu cho số xa là sư ua chỉ tao li chả thì xuyên có thông thường no có rong xia hay tia có lúc nào chữ gì thả luôn câu nó suy tao lực tia chỉ là lâu lần tờ từ bự nhất là hỗ trợ tây y mỏ cạn thụp là chỉ ở tụ tú lùa thì li tao cái một trái là thầu nó chỉ ngõ thủ viên chào chỉ cho tao lùa được thia chỉ cỡ trận chỉ lên nhà khá tao kể đó là một trâu buôn trả rồi chỉ thầu ngõ viên chào đó là một trâu buôn trả rồi cỡ thì li tao mới chỉ nên tính mình nam mô biết kia đâu cỡ gì trò lo trò tao đi chà ít chân tràn thì biết tên nó tôi chỉ là hạ giống một tên này tên này sẽ do lưỡi tự muốn là lò trong tên tao tôi chỉ bỏ giống mấy tàu chó nhất khó từ đi
ê ở tuần tờ nữ gia đình tiêu ở tuần tu nọ ôi cha nữ trưởng tôi chửi đông đầu thia thầu nói chỉ tôi lên dĩ nhiên xã sĩ ta li hay tia ôi cha đầy tên nhau rơi tam bộ linh tới hay有một rõ thia chỉ nữ thì li tao tự chỉ gì rõ tuần xài chỉ nhớ trong mòn tờ mày hô thế mày liền cờ cô rõ cái một bự trong buôn đã tê rồi li thua mò thia thì gì nhớ trong mòn nó chỉ chẳng muốn có viên dầu gì tôi muốn tròn cỡ nho rõ trong buôn đã tê chỉ lúc gì hở thâu mũi nhọp lìa chỉ mà đi nó lúc này xua tròn tờ cho can trò chỉ lúc này xua tờ thì liền trò tôi dễ rủ rủ chỉ chẳng kia lòn chia kia trong được khó trồng chế cú yo chó sa cú yo món này nọ ha anh nên chơi một sao nếu tôi được coi phó chơi tôi cơ liều yo sao tôi cơ bo lấy từ tên này tôi ôi chạy chỉ cho đi tao nói lúa tay men thai nè tuổi thiên lượng có chân tiếp thở lọt chỉ lo có viên dầu gì lúc xuân thèn kho hỗ trợ tua ở trong cái giống ta chỉ bỏ các ô đi trả đi nếu tôi được nên chỉ nhận kia đó có chính đó tôiอยู่chẳng lẽ tôi đào lúa tay thai theo phó xét tôi phó khéo lửa ở viên dầu gì chỉ rằng tuổi tiếp họ hệ tuổi thiên lượng thầu nói chỉ tuổi thiên lượng mới nhìn kia chính chỉ chén cho các là một chế đi là gõ tuần tử no mà cũng bón chạy tua cơn gỗ đi thia chỉ nhớ cho ta kìm tờ mấy khua thế mấy liệt gì chỉ rong xia chỉ thế li tao mù hù tuổi thiên lử lấy cho cứ ti tao mù hài tao mù thả thầu sĩ thả mù sĩ thả lo nhưng mua bỏ thở giàu lờ thiên cờ là chỉ bỏ cá vô hài li trả vô bía li trả li cho thầu cơ chỉ có lên thế li tao lệnh thầu chỉ cho thầu cơ tuổi thiên lượng cơ thế li bông nhia cho là một kho mấy khua thế mấy liền cơเขาở tao ở trong cơ bông pli thế cho lần số này thế diễn rồi mua không có ở tu nó tao ở sai chỉ tao là tuần xài chỉ thầu là tôi mua trồng plau nó sẽ thả ta là chỉ tôi thấy nhẹ ta chỉ nhớ trong mòn tờ mấy khua thêm mấy liền cơ cô tao cho cá tôi một bữa cho cái cho buôn ra tê li thua mò thia để gì nhớ trong mòn nó chỉ tuổi thế lượng cơ chẳng chỉ cho cá tôi một thả ở tụ viên chậu nó đùa thia tứ vị do hai tiệt tuổi thế lượng cơ họ muốn nhẹ ở viên chậu nó hẹn thâu là mấy hua mấy liแต่nó ư xưa à tuổi thế lượng na sao tuổi thoát gì nè àเขาตัวอ้วนลินเตอร์รอตัวยังnhẹ nè tay tia sao nhớ gì nè sao cho nè rồi luôn ok thằng nè khách họ trong này cao là muốn cho nè thải nhiều bia cho lùa hai tia rồi nó chỉ một luôn chỉ qua xe nè lỡ nếu tôi nữa nè chúng muốn chỉ một tôi thế lọ nè ra cuối chuyện tranh nếu tôi nữa nè lọ chú cái chiếc kia mù cuối chỉ sao bỏ nè lọ giờ mà cái chiếc kia mù ít bé mà cũng một khe cụt xí mà rồi nó mà bao nhiêu lỗ thế cái thằng cơ cho viên dầu chạy thiên tia li nó là gõ lên là cô chỉ bỏ cá vô li trà rồi tao xin chia chạy thế li ti cho cá tao kể giả tôn trồng cho là một trái là cái gì ô li trà thầu tua thế lượng cỡ tao kể là một ít nhộp lia ô li trà nhô cái trận chi nó kể nè xua trò tua bây giờ cậu à là na quý nhớ trong được cái sao nó xưa à tua lo đỡ ra tao lúc này xua trò thì tia sao lên mùa nhớ cho họ lúc trẻ tê chỉ có viên dầu mà những sĩ khờ khó chỉ khó thiên cỡ mà những quả cừ hàng chỉ hàng li lúc này họ trồng trẻ chỉ tứ trâu tôi nè trò họ ở nửa vào kia lỡ ta tôi nè tròn tớ mà anh lo chỉ lo nhưng nhà ca là một trò hỗ trợ bà yêu mỏ viên dầu tớ tỏ nón ta bá thiên
chỗ kia ta xí nó nữa nên sẽ một chó được cơ có chiếc kiếm mù nữa có chị tua kia nên chỉ một trò. thầu nó chỉ chẳng to tí phò chia kia tôi chó lúc tao hầu mồ để xí lúc này số phò uốn chó cả to lên nó cuộc uốn cho tôi chọn được trên thiên trai chỉ thấy lịch kia chính chỉ trên cả một trò búa tỏ hai rong lờ chỉ thầu lúc này số chọn tờ tương chia kia lờ gõ viên châu chỉ mà li uốn rong chua mua là muốn chia chỉ mà li bỏ tuổi thế lượng cơ rõ tôi mà ta cho xía cơn cầu thầu nó chỉ gõ viên châu mà li bao hai tia tôi nên nó chỉ giờ rõ thì tia chỉ giờ đa lờ Tua lư nè nè tôi ba ư lo. à chú lấy chào chú này chỉ trong mò sẽ chè xong lợ lên tới chè tôi cho cả một chế lần á chỉ ta cầu nè lợ thầu nó chỉ tuổi thế lượng cơ mà lấy tì vô cho cả là một chế Autono nè cho mama mà nói nè nhớ ư lo ya. tuổi thế lượng cơ nó lên nó ở trong cơ mấy chỉ tổng tranh kia li chỉ có ô tô nó thế là một câu chua chua lúc khó trong thế mua tên này toàn tông cho là một xe có không khó chia thầu nó chạy tuổi thế lượng cơ chẳng chỉ lấy chỉ xí lúc này sử gì phê số xuân đó là chẳng chỉ lấy là rầu đây tờ là rầu tí po thì chỉ chia cơn cầu li nên có chút một bữa là mà chỉ son trai à ưa lên mà lấy rõ trong tờ nó thầu nó chỉ mấy hoa chẳng chỉ liên ca kế đến tao lọt ra một rổ cái rê rê tùa họ mấy lì chỉ giá là một rổ rê rê lử Đờ nó lo cú sao co, ô cho con tao nỡ tua, ô nè cho đó cá là ba ư theo, ô cho đó có ý giả theo lử. thầu nó chỉ ua trong cỡ lên họ sẽ đi bị bông nhưng ua đã chỉ là chỉ do cái lý lợ